Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với buổi tiếp theo của chuỗi video e-learning đào tạo SEO của SEO Dạo ha. Trong buổi ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ về chủ đề là SEO on Page. Trong chủ đề SEO on Page này là mình sẽ có 5 phần. Đầu tiên là tổng quan về SEO on Page này. Thứ hai là những yếu tố on Page SEO cần được tối ưu. Và thứ ba là hướng dẫn cách tối ưu SEO on Page. Thứ tư là tìm hiểu về tiêu chuẩn EAT. Và thứ năm là khai báo schema cho website. Đây là 5 phần mà mình sẽ nói trong buổi hôm nay ha. Đầu tiên thì mình sẽ đi vào phần SEO on Page là gì. SEO on Page là những cái công việc các bạn triển khai thực hiện trên chính website của bạn ha. Có nghĩa là những cái vấn đề nào mà các bạn làm trên website thì nó gọi là SEO on Page. On Page về những cái yếu tố ví dụ như liên quan đến kỹ thuật này, liên quan đến content, liên quan đến những cái vấn đề về tối ưu trên website của mình thì gọi là SEO on Page. Cái SEO on Page này nó giúp cải thiện cái website bạn, nó sẽ giúp cho các cái công cụ tìm kiếm như là Google có thể là dễ dàng đọc được dữ liệu của website và tối ưu làm sao mà cho nó tăng được cái trải nghiệm người dùng. Từ đó khi mà người dùng họ vào website bạn thì họ sẽ có được cái trải nghiệm tốt nhất. Nó sẽ giúp cho người dùng ở lại lâu trên trang ha. Từ đó thì nó sẽ tăng được cái khả năng chuyển đổi khách hàng. Rồi tiếp theo là những cái yếu tố mà on page SEO cần được tối ưu. Ở đây mình sẽ có 20 cái yếu tố cơ bản. Đây là những cái yếu tố mà các bạn cần nên làm khi mà các bạn triển khai on page ha. Đầu tiên là domain và hosting. Domain và hosting hôm trước mình đã có cái buổi đầu tiên mình đã có nói về domain rồi. Cái tên miền khi mà các bạn lựa chọn thì các bạn nên lựa chọn những tên miền có kèm thương hiệu. Có nghĩa là các bạn có thể lựa chọn một cái tên miền có chứa từ khóa chính kết hợp với thương hiệu. Như vậy thì nó sẽ cải thiện, nó sẽ tăng được cái mức độ nhận diện, cũng như là sau này các bạn triển khai những cái vấn đề liên quan đến entity cho thương hiệu những cái xác định thực thể cho thương hiệu thì nó sẽ dễ hơn. Thứ hai là hosting. Hosting thì các bạn có thể cân nhắc lựa chọn những cái hosting tốt cho SEO. Hoặc là nếu như mà các bạn có điều kiện thì các bạn có thể là mua những cái gói VPS. VPS nó giống như là một cái server ảo. Nó sẽ có cái gọi là cái CPU riêng và nó sẽ giúp cho các bạn, nó sẽ giúp cho website mình nó chạy nhanh hơn ha, chạy nhanh hơn và tăng cái trải nghiệm người dùng. Các bạn lưu ý nè, khi mà triển khai web thì cái yếu tố về hosting nó sẽ giúp cho mình tiếp cận với khách hàng hiệu quả. Một cái hosting mà nó tốt thì login vào, khi mà người dùng họ truy cập vào thì nó sẽ nhanh và nó sẽ ổn định ha, nó hoạt động ổn định, nó không có bị gọi là nó không có bị ốp khi mà website hoạt động liên tục ha. Cái này thì các bạn nếu mà các bạn muốn theo dõi cái hiệu suất của hosting thì các bạn có thể truy cập vào một cái website gọi là Uptime Robot để mà các bạn đăng ký một tài khoản và các bạn đưa cái website bạn vào để mà các bạn theo dõi cái thời gian mà cái website bạn nó hoạt động ha. Một cái hosting mà nó ổn định thì nó sẽ có thời gian hoạt động liên tục. Còn những cái hosting mà nó ví dụ như là nó kém chất lượng thì nó sẽ thường bị sập cái web ha, bị sập cái web thì cái tool này nó sẽ giúp cho các bạn theo dõi cái thời gian, ví dụ như 24 giờ thì cái khoảng thời gian nào mà cái website bạn nó bị sập thì các bạn có thể, nó sẽ gửi mail về cho các bạn để thông báo là website bạn nó đang bị ốp rồi, thì các bạn cần phải kiểm tra lại. Và thêm một cái nữa, đối với những cái thị trường SEO, thị trường Việt Nam thì các bạn có thể là sẽ cần mua những cái hosting có server đặt ở cái khu vực gần với lại cái khu vực mà các bạn đang kinh doanh. Ví dụ như là các bạn kinh doanh ở những thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội thì các bạn có thể là tìm những cái đơn vị có đặt cái server ở cái khu vực đó thì khi mà người dùng họ truy cập vào thì cái tốc độ tải, cái tốc độ mà truy cập nó sẽ nhanh hơn ha. Lưu ý cái này tại vì có một số cái ví dụ như là các bạn làm ở thị trường Việt Nam
các bạn kinh doanh một cái sản phẩm dịch vụ ở Việt Nam nhưng mà các bạn lại đi đặt cái hosting của bạn ở Singapore hoặc là đặt ở Hồng Kông đi chẳng hạn, thì cái thời gian mà truy cập vào cái host đó nó sẽ lâu hơn đó. Cho nên là nếu mà được thì các bạn có thể là lựa chọn những cái đơn vị có đặt cái server đặt ở cái khu vực mà gần các bạn đang muốn triển khai SEO á, thì để cho nó có cái tốc độ tải trang nó nhanh nhất có thể. Thứ hai là bảo mật HTTPS và SSL. Thì cái này là cũng khá là quan trọng ha, tại vì á khi mà các bạn làm web thì các bạn cần mua những cái gói SSL để cho nó bảo mật, nó tăng cái tính bảo mật an toàn cho website ha. Thì Google nó sẽ đánh giá những cái trang mà nó có cài HTTPS thì nó sẽ đánh giá tốt hơn, và thông thường thì nó sẽ có được cái mức độ ưu ái cho những cái website mà có những cái SSL chất lượng hơn. Cái này thì khi mua thì các bạn có thể là hỏi kỹ bên phía nhà cung cấp host và domain á, thì họ sẽ tư vấn kỹ hơn cho bạn cái này. Thì cái này hình như là nó cũng sẽ tốn phí để mà các bạn duy trì hàng năm. Thứ ba là các bạn sẽ cần phải cài đặt cái Google Analytics Code. Có nghĩa là khi mà các bạn build xong hết website rồi thì cái việc tiếp theo là các bạn sẽ truy cập vào cái đường dẫn đó, Google Analytics, để mà các bạn đăng ký một cái mã code của Analytics và các bạn gắn nó lên trên phần header của website ha, gắn lên phần header website. Thì như vậy thì các bạn có thể theo dõi được cái hiệu quả của website bạn, ví dụ như là traffic đổ về này, rồi thời gian xem và cái nguồn traffic đó là nó về từ đâu, thì các bạn có thể theo dõi được thông qua Analytics. Ngoài ra thì sau khi mà cài Analytics xong thì các bạn cũng có thể đồng bộ qua Google Search Console ha. Các bạn có thể truy cập cái đường dẫn này để mà các bạn vào Search Console, đăng ký web của mình, đăng ký cái tên miền của mình lên Search Console để mà theo dõi về cái gọi là Search Console nó sẽ thể hiện được cái sức khỏe của trang web bạn, ví dụ như là bị lỗi gì, nó có 404 hay không, hay là những cái yếu tố nào cần được cải thiện ha. Cái thời gian, gọi là những cái trang nào mà nó có cái thời gian log chậm á, thì nó sẽ thông báo thống kê cho các bạn, hoặc là kiểm tra là cái từ khóa nào các bạn đã lên rồi CTR bao nhiêu và traffic đổ về bao nhiêu của từ khóa đó, và cái mức độ ranking trung bình của từ khóa đó hàng tháng ha. Thì các bạn có thể theo dõi thông qua Search Console. Thì đây là hai cái tool quan trọng nhất khi mà triển khai SEO, thì các bạn cần nên theo dõi kỹ. Rồi thứ năm là robots.tt. Thì cái file robots.tt này á, nó sẽ là một cái file để nó giúp cho Google, những con bot Google khi vào á, thì nó sẽ quy định bot là nên index cái gì và không index cái gì ha. Cái này thì thông thường nếu như mà các bạn sử dụng WordPress á, thì nó sẽ được cài đặt mặc định cho, nếu mà các bạn cài thêm những cái plugin hỗ trợ SEO, ví dụ như là Yogsell hoặc là Rank Max á, thì nó sẽ hỗ trợ cài luôn cái phần robot cấu hình cho bạn, cái phần robot đó để mặc định, để những con bot Google khi mà nó vào thì nó sẽ biết đọc cái gì và không đọc cái gì ha. Đó, thì cái file robot này khi mà làm thì các bạn có thể là kiểm tra bằng cách là đánh tên miền của mình sạc robots.tt để nó xuất hiện cái file robot và các bạn kiểm tra. Thứ 6 là sitemap. Thì cái sitemap này như mình nói ở cái video về cấu trúc website, thì cái sitemap là cái để thể hiện cho bot Google nó biết là cái nào là danh mục, cái nào là bot, cái nào là sản phẩm. Thì nó sẽ, trong cái sitemap đó nó sẽ phân rõ ràng ra từng phần. Thì bot Google nó chỉ vào phần đó nó đọc thôi, nó vào phần đó đọc và nó xem là cái link này, cái link này được index hay không. Thì nó sẽ thì cái sitemap giống như là một cái bản đồ dẫn đường của mình để mà mình khai báo cho các cái bot tìm kiếm, để mà nó có thể nó draw được cái data của mình hơn. Rồi thứ 7 là sụt web. Thì sụt web này á, thì sụt web nó sẽ có hai dạng. Cái dạng đầu tiên là có tay là có thuần á, là có nghĩa là một cái trang mà mình thuê một bạn dev, bạn code ra luôn mà không có can thiệp bởi các cái nguồn mở. Thì thông thường có tay thì nó sẽ để mà tối ưu cái phần on page thì nó sẽ khó hơn. Nói chung là nó sẽ cần một cái
cái người lập trình có kinh nghiệm về lập trình SEO á, có nghĩa là chuẩn SEO á, để mà code ra được một website chuẩn. Còn nếu không á, thì các bạn phải phối hợp giữa code. Nếu mà các bạn ví dụ như bạn không biết gì về code thì các bạn có phải phối hợp với lại phía code để mà tối ưu làm sao mà cho nó chuẩn SEO ngay từ đầu luôn. Và ngoài ra thì nó sẽ có những cái dạng nguồn mở ví dụ như WordPress là nguồn mở này, hoặc là OpenCAD này, đó, nhiều cái dạng nguồn mở khác nhau. Thì các cái dạng nguồn mở này á, thì nó sẽ tối ưu SEO tốt hơn, do là nó cũng dựa trên cái nền tảng có tay thôi, nhưng mà nó sẽ đóng gói lại như là WordPress, nó sẽ đóng gói cái suột nó lại và nó sẽ bán cho mình toàn bộ cái bộ suột đó, và mình sẽ chỉ việc mình cài đặt lên trên host là nó chạy. Thì đối với nguồn mở như WordPress á, thì nó sẽ nhẹ hơn rất là nhiều, tại vì thường là các cái công ty mà code dạng nguồn mở này á, họ đã có nguyên một cái đội gọi là đội code và đội SEO, họ tối ưu sẵn hết rồi, các bạn chỉ việc về các bạn sử dụng thôi, cho nên là nó sẽ khá là nhẹ trong cái vấn đề tối ưu SEO. Nhưng mà nó có một cái khuyết điểm á, là cái sụt nguồn mở này nó có thể nó sẽ bị hack, nó sẽ bị hacker tấn công, và cái khả năng mà website bạn nó bị tấn công, bị hack á, nó sẽ cao hơn nhiều so với việc các bạn có tay. Cho nên là các cái trang mà lớn á, ví dụ như các công ty lớn thì họ thường là họ sẽ sử dụng cái nền tảng có tay để mà họ đảm bảo mật cái website họ tốt nhất có thể. Còn đối với những cái trang mà ví dụ như là những cái doanh nghiệp nhỏ thì họ sẽ sử dụng WordPress để họ tối ưu cho cái phần chi phí cũng như là hỗ trợ SEO ngay từ đầu luôn. Rồi tiếp theo là về cái UL friendly UL, thì cái này mình cũng có đề cập ở trong cái phần cấu trúc web á. Thì friendly UL thì một cái friendly UL, một cái UL mà nó chuẩn SEO thì nó sẽ thể hiện thông qua các cái test và gạch ngang các test ha. Còn đối với các cái UL mà nó không có friendly, những UL mà nó không có thân thiện á, thì thường là nó sẽ bắt nguồn từ có tay nhiều hơn. Còn đối với nguồn mở thì thường là mình thấy là cái UL nó đều đã được tối ưu cho cái phần từ khóa, cũng như là mình có thể mình tùy chỉnh được cái UL đó cho nó theo cái mong muốn của mình rồi ha. Rồi thứ số 9 là cái title và description, thì cái này nó sẽ được thể hiện thông qua các phần heading ha. Cái phần heading này nếu mà các bạn show cái suột HTML ra thì nó sẽ nằm ở cái phần header. Phần header là cái phần ẩn ở bên, tại vì website cấu trúc của nó sẽ chia ra là 3 phần là header này, body và footer. Thì cái phần header thì các bạn sẽ cấu hình nhiều hơn, những cái như là những cái thẻ title hoặc là những cái thẻ description thì nó sẽ được đưa vào trong header để cho bot Google nó có thể nó draw được cái phần đó và nó lập chỉ mục, và nó sẽ cho xuất hiện cái title với lại description của bạn trong cái phần tìm kiếm SEO. Rồi thứ 10 là cái heading ha. Heading này thì quy định á, thì thông thường mà khi mà triển khai SEO á, thì nó sẽ một cái trang nha, một cái page thì nó sẽ thông thường nó sẽ có quy tắc á, là nó sẽ cần một heading 1. Quy tắc á, là nó sẽ cần một heading 1 thôi, và những cái heading 2 thì nó sẽ có trải đều. Ví dụ như là tối thiểu là 3 heading 2 trong một page, trong một cái trang đó, thì quy định từ H1 tới H6. Nhưng mà thông thường thì khi mà mình làm thì mình chỉ gọi là mình chỉ cấu hình đến khoảng H3 H4 thôi là được rồi.